sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will heaven hold you? So beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, oh. You look so beautiful in white. Daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful. Em như sao băng bay sông đêm nay,
là một vì sao chiếu sáng wedding. Happy, happy wedding. Happy, happy wedding. Happy, happy wedding. Happy, happy wedding. Me.
Do you wanna marry me? Do you
Thiết tha trao người thầm mong.
nay vui hát ca, một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Ha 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 ha. Hôm nay em vui như lá hoa, xuân sao trong nắng mai. Một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ha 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 ha. Ôi tình yêu cho anh một thiên đường. Ôi tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng. Yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Con đầy đàn
tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với trầu. Sắp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm, thắm duyên nồng mãi bên nhau, trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với trầu. Người ta họ cưới nhau rồi.
ơi, em ơi, chuyện chúng mình cũng tính đi thôi.
ơi, trần gian anh gom vào mây, bao gian chân đói nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biên cương ăn một tay bút thần anh thô hoa chanh, đem sức trai xây điện đài gấm vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật lòng ngàn bằng tình yêu say đắm, không dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chừ, cần gì đâu phải ngỡ ngàng. Đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian, thật tuyệt vời niềm tin và sức sống, không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tốc hành tình yêu. Em không sao đi tìm tìm cho ra ai bằng anh, trong muôn đêm trong vạn ngày đông sang tây nào ai, tiếng lá xe chào thua nói gì đổ mô đừng mong. Anh hiếm hoi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian, cho nên suy cho cùng thì anh đây number one, không bên tay bên tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi, em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay diều đi. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi, em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay diều đi. Không biết rằng em cũng đang chờ đợi ở cạnh bên anh bình yên lắm, anh hiền lành ấm áp. Cứ tiếp tục ngại ngùng thì ai sẽ là người đầu tiên nói ra? Hay là mình cứ bất chấp hết yêu nhau đi anh? Hay để chắc chắn anh cứ lắng nghe tim muốn gì rồi nói cho em nghe một câu thôi. Có đánh rơi nhịp nào không? Nếu câu trả lời là có, anh hãy đến ôm em ngay đi. Em đã chờ đợi từ anh giây phút ấy cũng lâu lắm rồi. Và dẫu cho mai sau có ra sao thì em vẫn sẽ không hối tiếc vì ngày hôm nay đã nói yêu. Hình như anh có điều muốn nói, cứ ngập ngừng rồi thôi. Và có lẽ anh không biết rằng em cũng đang chờ đợi ở cạnh bên anh bình yên lắm, anh hiền lành ấm áp. Cứ tiếp tục ngại ngùng thì ai sẽ là người đầu tiên nói ra? Hay là mình cứ bất chấp hết yêu nhau đi anh? Hay để chắc chắn anh cứ lắng nghe tim muốn gì rồi nói cho em nghe một câu thôi. Một hai ba năm anh có đánh rơi nhịp nào không? Nếu câu trả lời là có, anh hãy đến ôm em ngay đi. Em đã chờ đợi từ anh giây phút ấy cũng lâu lắm rồi. Và dẫu cho mai sau có ra sao thì em vẫn sẽ không hối tiếc vì ngày hôm nay đã nói yêu. Cho dù ta đã rất rất lâu để yêu nhau, nhưng chẳng còn gì ý nghĩa nếu như chúng ta không hiểu nhau và muốn quan tâm nhau, phải không anh? Quý tộc của họ nhà đây đến nay đến năm buổi tối ngày hôm nay thì còn có ông ngày tức là ông chủ hôn của họ nhà trai, và bên kia là ông chú hả? Ông chú của cái bé ở đây là cũng là chú của cái bé. Bác.
ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng rực mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu đời. Ôi ngón nào xinh xinh, ai vừa đeo nhẫn kia sẽ kết tình đôi nữ thắm tơ mùa xuân ấm nồng. Đời ta giờ đây những vai ca rộn ràng ngàn lời tình yêu long say, đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi hơn. Chú cái thằng đòn. Trước tiên kết thúc là chú xuống
mời tất cả những người và thân tộc của con họ nhà gái mà đưa dâu đó là chuẩn bị là sau đó là tôi sau khi tôi là trình cái lễ từ và tôi xin chúc tiền vậy là coi như là thông báo cho tất cả những tộc của họ nhà gái phía trước. Thì bây giờ cuối cùng thì chúng ta hai họ chúc phúc cho đôi trẻ sống đến răng đông bộ bạc mãi mãi bên nhau và đại hạnh phúc. Xin chân và báo tay để chúc mừng. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón câu yêu dệt tiếng thơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu. Mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đây những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bền lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đây những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đây những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đây những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Thank you.
con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xin như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn châu đông vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xin như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn châu đông vui thiệt vui. Làm gì chen lắm như vậy? Có gì đâu coi. Trời ơi, ông cũng chen vậy. Trời ơi, xích ra coi. Đám cưới. Trời ơi, đám cưới quá trời lớn luôn. Ý màng đát ơi, cô dâu quá trời dễ thương, mà chú rể cũng đẹp trai. Phải chi tôi được làm chú rể? Càng vô duyên. Ý thôi, tới dự đám cưới chứ. Đi đi. Ủa, mà đám cưới này mình có quen không vậy? Người ta có mời mình không cả? Kệ, không mời cũng tới dự. Trước lạ sao quen, chắp trước cái đã. Nghe xôn xao xóm tên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn. Kỳ màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới. Vô vàng lăng xăng chú quay phim màu, cô thì làm nghiêm, có cô thì cười duyên. Ôi xôn ghê có ban nhà ca rước dâu về. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu. Kìa đôi uyên ương xứng đôi vừa lứa nét son môi cười. Mái tóc bạc phơ cụ già nheo mắt tăm tắt ngời khen. Mày thổ được xem chiếc áo thời trang chen áo cuối ngày xưa. Em ơi em có chi mà buồn so, khi ra diễn tới tụi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che nó nghiêng bài thơ trong xa như bướm bay vườn hoa thước tha vào nhà. Vui ơi vui, vui quá là vui, trời ơi vui, vui thiệt là lại vui. Trời ơi Bãi, anh làm gì mà đám cưới tụi nhỏ mà anh rên dữ vậy anh Bãi? Tôi vừa rên nào, tôi thấy tụi nhỏ đám cưới vui quá, tôi định ca rồi đó. Ông mà màng ơi, đám cưới lớn quá, vậy chắc tối nay cô dâu chú rể mệt dữ rồi nè. Anh sao kỳ quá vậy? Tụi nhỏ nó lo nó đãi bàn, tiếp đãi khách khứa nó mệt chứ có gì đâu. Tôi sợ mệt rồi đó. Mỏi. Nghe xôn xao sống trên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn. Kỳ màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới. Vô vàng lăng xăng chú quay phim màu, cô thì làm nhịp ý, có cô thì cười duyên. Coi xong ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu. Kìa đôi uyên ương xứng đôi vừa lứa nét son môi cười. Mái tóc bạc phơ cụ già nheo mắt tắt tắt ngời khen. Mới thấu được xem chiếc áo thầu
còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che nó nghiêng bài thơ trong xa như bướm bay vườn qua thước tha vào. Là đêm đông tin thời sự và mic tape vẫn còn đang ngơ ngủ. Anh biết từ khi lấy em anh chẳng mấy khi phụ em được việc nhà. Cuối tuần vẫn bị mua hát đò chẳng cùng em được chuyện gần xa. Thêm ngày lo viết câu hát về người ta từ hơi bao đầu. Đi diễn chỗ này chỗ kia tối về với em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì những tháng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã là hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì những tối em thức muốn nhịn đói chưa cơm. Anh rất yêu em và con bài này anh xin đưa tặng hai mẹ con giàu. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một sương. Đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui. Nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Khi hai ta chung một nhà, khép đôi mi cùng một giường. Đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui. Nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Năm này quê ta quá là chịu chơi, tiếng nổ vang ai đám cưới cho qua mời. Thì khăn đóng áo dài đi nhậu ké, mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh Tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc thích như nhau. Hai kẻ đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chứ chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè anh Tám, tôi mời
quý vị. Vậy là xin cô dâu và chú rể xin là ra mắt tất cả là quý tộc của họ nhà Tây. Còn đây là ngủ hả? Để ngủ, để chia vai có trách nhiệm gì?
Rồi uống kẹo em con luôn ạ. Rồi gia đình mình chồm tới bắt tay em con cái luôn nghe, chồm tới bắt tay em con cái luôn nè, đây cô bắt với cô, còn chú bắt với chú em con luôn nghe nè. Rồi dạ xong rồi ạ. Với ngày hôm nay, lần đầu tiên cho phép thành viên thay mặt những người thực hiện chương trình cũng như thay mặt gia đình xin gửi đến toàn thể quý vị lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe và lời chúc mừng nồng nhiệt. Thưa quý vị, yêu và được yêu là niềm hạnh phúc lớn lao của mỗi con người, là món quà quý giá mà cuộc sống đã ban tặng cho chúng ta. Sau thời gian vun biết và tìm hiểu, chú rể Vĩnh Toàn và cô dâu Hồng Lệ, đôi bạn trẻ của chúng ta đã tìm được hạnh phúc cho riêng mình để xây dựng cho tương lai mai sau. Và ngày hôm nay, đám cưới là minh chứng cho tình yêu đó. Còn ngay bây giờ, không đợi quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, Thanh Nguyên xin mời quý vị chúng ta hãy hướng mắt về lễ đài hạnh phúc và cùng cho một tràng pháo tay thật to, thật lớn, thật dài, thật nồng nhiệt để chào đón và chúc mừng chú rể Vĩnh Toàn và cô dâu Hồng Lệ. Lộng lẫy đẹp chiêu kiều, bao nhiêu ấp ủ và mơ ước, nghĩa tình trọn vẹn mãi bên nhau. Và thưa quý vị, với nét mặt xinh tươi rạng ngời, chú rể Vĩnh Toàn và cô dâu Hồng Lệ xin phép được ra mắt toàn thể quý vị. Tình mẹ mây trời lồng lộng không phụ kính công cha. Thưa quý vị, khi chúng tôi nhắc đến hai từ cha mẹ là nhắc đến những đấng sinh thành đã nuôi dạy và dạy dỗ ta nên người. Để thay lời tri ân đó, chúng tôi xin trân trọng bước lên lễ đài hạnh phúc đại diện hai bên gia đình để cho đôi bạn trẻ của chúng ta dâng những ly rượu nghĩa rượu tình đến những bậc sinh thành của mình. Về phía đại diện họ nhà trai, chúng tôi xin trân trọng bước lên lễ đài hạnh phúc ông Tô Văn Đủ và bà Trần Thị Kim Em là thân và phụ mẫu của chú rể. Một tràng pháo tay thật nồng nhiệt chào đón họ nhà trai. Lễ đài hạnh phúc ông Thạch Hoàng Xưa và bà Lê Thị Nê là thân và phụ mẫu của cô dâu. Một tràng pháo tay thật nồng nhiệt chào đón họ nhà gái.
chúng tôi là một đại gia đình xin được hân hoan chào mừng toàn thể quý vị. Và thưa quý vị, trong ngày hạnh phúc lứa đôi hôm nay thì cho phép Thanh Nguyên đại diện ngay bên gia đình xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị đã dành thời gian quý báu đến chung vui trong buổi tiệc ngày hôm nay, và chúc cho toàn thể quý vị chúng ta có một buổi tiệc thật vui tươi và ngon miệng. Và ngay sau đây xin mời chú rể và cô dâu chúng ta sẽ dâng rượu nghĩa rượu tình đến với bậc sinh thành của mình. Xin mời cô dâu và chú rể chúng ta sẽ dâng rượu cho họ nhà trai. Cô dâu ơi, để lòng bông mình làm cùng chung vui với tất cả quý vị quan khách, xin chân thành cảm ơn. Rồi mình nắm tay đi xuống đi bác, nắm tay đi xuống này, nắm tay. Và thưa quý vị, trong tình yêu của chúng ta có ngọt ngào sẻ chia, xin mời cô dâu và chú rể chúng ta sẽ tiến về chiếc bánh yên ưng. Chắc cả mà lòng đã say, nếu em là kẻ rượu say, anh xin uống cạn để say suốt đời. Chẳng yên xuống chi, chỉ có vấn vơ, rồi hắn lòng đã bị chi. Tiếng vàng
nhất trai nàng anh công tử chịu chơi. Những gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng vườn châu bò năm thì đâu xa chuyện thôn hào vất vả. 500 mộng đi khắp thế gian trời, 600 mộng ta vẫn cứ dòng trời. Anh nhất hành tinh còn em nhất trần đời. Lại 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 em ơi bảo lại. Ôi trời ơi, làm gì mà cứ nãy giờ em cứ đi vòng vòng thế nào ấy. Anh rượt theo em mở cả hơi tài. Gấp hổ đứng lại anh nói vài câu. Sao mặt em hình như không hiểu anh nói gì vậy. Thôi bảo em mình nãy giờ đùa với em đấy. Anh công tử Bạc Liêu chính cống đây nè. Trời ơi, nhất trai làng anh công tử hào hoa. Nhất gái quê em quê kết con nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng. Tròn đôi chín chàng ngô đen rất lặng. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Anh nhất làng trong con em nhất làng. Anh công tử giàu sang, tiếng cung giang em có út một xoàng. Nhà anh có ruộng cò bay thẳng cánh. Nhà em có vườn trái cây rất bắn. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Dân đôi lạc mong đám cưới lai rai. Trai thớt bò dê, con gái thớt lợn. Trai tài gái sắc đám cưới thì thật vui ghê. Trăm thuyền đuôi tơ, 50 giỏ lái rước dâu rộn ràng. À, từng bừng phao nổ, bia rượu cũng nổ, tiếng trống nhạc vang lên. Ăn mừng huyên hương, 500 con gà trống, 600 con vịt cô. Nhất trai làng anh công tử chiều chơi. Tình giấc người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Buồn vui rất khó, đã có anh ở đây
Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình ra. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Em yêu ơi xin em hãy cứ tin,
nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu, hứa với nhau một câu sẽ đi trọn đến cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì đôi ta cũng sẽ không xa rời.